đã trở lại với một chiếc travel vlog khác. Đây sẽ là những ngày bọn mình ở Rome, Ý nha. Để kể cho mọi người một câu chuyện nho nhỏ lúc bọn mình mới đến sân bay ở Ý. Bọn mình đến nơi thì đã tầm 11 giờ đêm rồi, cũng hơi muộn. Trước đó thì cũng đã search giá taxi từ sân bay về đến Airbnb là chỉ tầm 40 euro thôi. Nhưng mà đến lúc bọn mình đến và search giá thực tế thì nó là 80 euro lận. Nếu mà đi ban ngày ban mặt thì chắc là cũng vẫn còn option khác như là đi tàu hoặc là đi bus. Thế nhưng mà lúc đấy là 11 giờ đêm rồi. Thế xong bọn mình cứ tiếc tiền mãi không đi. Lúc bọn mình chấp nhận sự thật là phải pay 80 euro này rồi thì trời ơi, quay lại nó là một cái hàng rất là dài. Tất cả mọi người sẽ phải xếp ở cái hàng này. Khi nào đến lượt thì sẽ có một cái xe taxi lên và mình sẽ lên cái xe đó luôn, rồi họ chở đi đến cái điểm mà mình cần, chứ không phải là đứng vậy taxi hay là gọi Uber. Kể cả gọi Uber thì cũng vẫn phải đứng đợi ở cái hàng này nha. Ở Rome thì để tránh đi phải taxi dù thì hệ thống taxi chuẩn của thành phố sẽ là tất cả các xe màu trắng. Xong nha, rồi cái ông taxi này của bọn mình còn không nhận tiền mặt. Thế là chở gần đến Airbnb thì ông ấy thả bọn mình ở cái ATM, xong đấy xuống đấy rút tiền rồi trả cho ông ấy và ông ấy thả bọn mình ở đấy luôn. Thế là lại phải kéo vali một đoạn mới đến Airbnb đấy nha. Nên mọi người đừng có đặt chuyến máy bay muộn quá, vừa nguy hiểm mà lại còn rất là khó để xử lý tình huống nữa. Mỗi là người Việt Nam được. Cảm ơn cô. Chuyến đi này thì bọn mình chọn ở host là ở nhà của người Việt ở Ý. Mình phải nói là cô chủ host của bọn mình siêu dễ thương luôn ý. Mình nghĩ là sau này mình có thể gặp được rất nhiều người host dễ thương nữa, nhưng mà chắc cô sẽ là người dễ thương nhất. Cô ở Ý đã mấy chục năm rồi và mục đích cho thuê thì chỉ là để cho có người bầu bạn thôi, chứ không phải là về kinh doanh. Hôm qua 2 giờ sáng bọn mình mới đến chỗ nhà cô, thế nhưng mà tìm không thấy nhà. Theo cô cũng đang ngủ mà cô ra cô đón bọn mình luôn. Sáng hôm sau bọn mình ngủ dậy thì cô đã hỏi là thế ăn gì để cô nấu, ăn sáng gì. Thế xong cô nấu mì tô cho bọn mình ăn. Thế xong hỏi là tại sao mà hôm qua đi muộn thế. Xong cô cứ hỏi là thế bọn mình đi những đâu, như thế nào, lịch trình như nào. Xong cô bảo là thôi để hôm nay cô đưa đi, cô sẽ đưa bọn mình vào trong trung tâm và xong để bọn mình ở đấy đi chơi. Đến chiều mấy giờ xong thì cô lại ra đón. Bến biết to nhất đây là Roma, đây là bến xe lửa Roma to nhất ở Roma đây. Trời ơi, có ai chủ host mà dễ thương như thế không? Xong cô cứ bảo bọn mình là chắc là đi chơi là rất là lười ăn rau các thứ đúng không, phải ăn. Thế là cô lại nấu mì tôm cho bọn mình ăn sáng, xong lại còn làm rau các thứ. Thế là trong lúc ngồi ăn thì mấy cô cháu cũng ngồi nói chuyện với cả chị con gái của cô cũng mới về Việt Nam chơi. Chị cũng là sinh ra ở Ý, thế nên là cũng giọng kiểu lơ lớ ấy, nghe dễ thương á. Chỗ này buổi tối đẹp lắm nha, cô toàn ra đây chơi, cô toàn ra đây thích nhỉ cô toàn ra đây tối, cô toàn ra đây ăn kem, đi chơi. Đấy, xuống đây mà chụp ảnh đi. Thăm Hòa Phong, Hồ Gươm. Cái góc này này, nhìn như này nhá, giống kiểu bên này Hồ Gươm không? Phố đi bộ. Giống. Ồ. Ôi nhiều xe máy thích quá. Tôi cũng muốn lượn trên con xe đấy. Tôi nhớ cảm giác làm dân tổ quá. Vùm vùm. Mình có đôi trò này mình muốn không? 5 đồng. Sau bọn mình đi loanh quanh ở khu trung tâm. Ở khu trung tâm của Rome thì sẽ là phía gần đài phun nước Trevi ý. Thế là bọn mình cứ đi tìm. Đầu tiên là phải ra cái đài phun nước này đã, biểu tượng của Rome mà. Đi một hồi thế xong đến gần đến nơi mình hỏi Thảo là em nghe tiếng nước chảy chưa? Thế là trời ơi, cái khung cảnh của Trevi Fountain hiện ra. Kiểu mọi người có tưởng tượng cái cảm giác mà bọn mình đã nhìn cái hình ảnh này trên mạng này, xong trên TV rất là nhiều lần. Thế nhưng bây giờ đang được đứng ở đây, ngay gần trước mắt mình luôn.
Bọn mình đi loanh quanh ở khu trung tâm thành phố thì lại vô tình ghé thăm nhà thờ này. Sau có đọc tìm hiểu thì đây là một nhà thờ rất nổi tiếng ở Rome. Mình đã xem rất nhiều hình ảnh nhà thờ ở Ý, thế nhưng khi bước vào đây thì vẫn thực sự choáng ngợp, tại vì quá đẹp, quá hoành tráng. Mình thấy trong nhà thờ mọi người hay đặt một chiếc gương để mọi người có thể đến đây xếp hàng và chụp ảnh thì sẽ lấy hắt được lên phần trần nhà. Mọi người đến tham quan nhà thờ thì đều ngồi đây và ngắm nghía cái bức họa ở trên trần nhà, quá là hoành tráng luôn. Thực sự là những đường nét chi tiết vẽ, mình cũng tự hỏi là tại sao vẽ ở trên trần nhà mà mọi người có thể sáng tạo được những cái bức họa đỉnh cao như thế. Ôi Grazie. Dẫn đoàn tour guide. Rồi lại mời các bạn đi ra. Địa điểm này thì bọn mình chỉ là vô tình đi trên đường và thấy nên là vào tham quan thôi. Sau đấy thì có tìm hiểu thì đây là một công trình dành để tưởng nhớ nhà vua đầu tiên của nước Ý. Và lên đến đỉnh đài tưởng niệm thì mình còn có một chiếc panorama view toàn cảnh của thành phố Rome nữa.
yêu Ý. Thích quá các bạn ạ. Truyền năng lượng Ý qua video cho các bạn. Change later. Yeah, fine. Yeah. Cái sợ nếu cà phê có nấm mà nhỉ? Hai chúng ta chỉ cần gọi một cái pizza này thôi. Chị gọi pizza gì đấy? Quên rồi. Thề ngồi ăn được cái không khí này nó Thử đi em. nó khác hoàn hẳn. Cảnh làm bữa tối đầu tiên ở Rome. Đấy, mai đi về đi ra đây mà chụp ảnh. Về ra đây chụp ảnh cô mùa hè. Mát mát cô cũng hay ra ngoài này cô chơi. Ai đến Rome thì cũng muốn có một bức ảnh đẹp ở Trevi. Bọn mình cũng đọc ở trên mạng, mọi người nói rằng là tầm 6-7 giờ sáng ra đây thì sẽ vắng hơn. Thế là bọn mình cũng dậy từ rất sớm để ra đây xem sao nha. Ôi trời ơi, vẫn đông. Ê sợ nha. Thế tính ra là kế hoạch của bọn mình vẫn ok. Tại vì ngay sau khi chụp ảnh ở Trevi xong thì bọn mình sang Pantheon để xếp hàng mua vé. Cũng không quá đông và chỉ tầm chắc 10-15 phút là bọn mình đã được vào rồi. Where's the line? Ôi, đây rồi, đây rồi. Đợi một người nữa rồi đến hả? Không được quá lâu. À đâu vẫn đang vào mà. Đền Pantheon thì là một trong những kiệt tác kiến trúc và di tích lịch sử ấn tượng nhất thế giới. Bọn mình có đọc thì công trình này được xây dựng vào khoảng 2.000 năm về trước lận và nổi tiếng với hệ thống mái vòm cực kỳ tráng lệ. Vì muốn hiểu hơn về cái địa điểm mà mình đến tham quan nên cứ đến điểm nào bọn mình lại ngồi search Google và đọc về lịch sử của nơi đấy. Trời ơi. Thử snack sốt nước. Gọi là cả hai đều ngon đúng không? Cả hai đều ngon. Đây xem giá này.
I think là same level với bữa hôm qua. Thật sự. Ê, như đi công nông. Sau khi ăn trưa xong thì bọn mình đến đấu trường La Mã. Vì đã mua vé online rồi nên đến chỉ cần xếp hàng và vào luôn thôi. Lúc đi là đầu tháng 5 nhưng mà đã rất là nắng rồi nha. Nóng thì không nóng, thế nhưng mà nắng thì rất là nắng nên mọi người đi phải mang ô mang mũ nhá. Vé vào cửa đấu trường La Mã thì có rất là nhiều loại. Có một loại đầu tiên là được vào tất cả các khu nhưng mà bán hết rất là nhanh, mình không mua được nên chỉ mua được cái loại là vào một vài khu nhất định thôi. Mà tính ra là cũng đã bao gồm tất cả các khu lớn rồi, thế nên là vẫn ok nha. Ngoài ra thì cái vé này có một vài khu sẽ được vào trong 24 giờ, tức là hôm nay nếu không vào thì ngày mai vào vẫn ok. Ở đấu trường La Mã thì mọi người chỉ cần tải một cái app về và sau đấy là sẽ được nghe audio miễn phí luôn. Nghe giới thiệu về đấu trường La Mã thì nơi này được sử dụng cho các võ sĩ hoặc là nô lệ, họ là tù binh chiến tranh ấy, thì họ sẽ thi đấu hoặc là trình diễn cho công chúng xem ở đây. Mình nhớ một chi tiết là cái phần ghế ngồi cho khán giả sẽ được sắp xếp theo địa vị xã hội, tức là người càng giàu thì sẽ được ngồi ở gần phía sân khấu hơn và những cái người mà có địa vị thấp hơn thì sẽ ngồi ở phía xa hơn. Ở phía bên dưới thì có một cái lối đi ngầm được sử dụng để di chuyển súc vật hoặc là đấu sĩ đến sàn đấu. Thế nhưng mà cái vé của bọn mình thì không có vào được cái phần đó nên là bọn mình chỉ đứng từ xa để xem thôi. Mình có đọc thì ở thời Trung Cổ đã có một trận động đất lớn làm sụp đổ phần tường bên ngoài phía nam của đấu trường La Mã. Bên cạnh đấy thì còn có lý do là bị ăn cắp nữa. Những cái phần như là lò vôi hay lõi sắt đồng thì thậm chí còn bị ăn cắp nữa. Thế nên là công trình cũng không còn nguyên vẹn. Nhưng mà phải nói là dù trải qua nhiều thế kỷ dưới tác động của thiên nhiên thì khi cảm giác đứng ở đây nhìn đấu trường La Mã vẫn cảm thấy đây đúng là một kiệt tác vĩ đại luôn ấy. Kiểu mình đã nhìn cái hình ảnh này trên TV rất nhiều lần và bây giờ đang được đứng ở đây, đúng là kỳ quan thế giới. Đánh giá kìa. Số 6 ấy. The other days it was just a place for picnics, a place for walks, so it was the favorite place for the dogs to eat. And the backstage. Thank you. Đây là những căn nhà mà có view Đỉnh nhất luôn đấy. Two size vì là một chỉ có two size. Size nhỏ và size lớn. Size nhỏ và size lớn, size nhỏ là 2,5 rưỡi, em là size nhỏ. I promise. I promise. 7 euros, thank you. Hai bạn mua không? Hỏi nhỏ số á chị. Very ngon. Yêu tiramisu. Đây là thực trạng khi chúng tôi đã quá là ngán pizza và tất cả các thể loại đồ bơ sữa. Chúng tôi có một bữa ăn thanh đạm, protein, chất xơ, rau. Mặc dù vừa ăn tiramisu xong rồi. Để tôi kể cho các bạn nghe về người host Nhiệt tình nhất trên Roma. Cô đợi chúng tôi, cô phải đi ra đây để đợi chúng tôi, đợi chúng tôi như mất là 30 phút. Như là mẹ đợi những đứa con đi chơi. Cô đợi, cô đi từ nhà cô ra mẹ tôi còn không đi đón như này.
Mà xong chúng tôi đi chơi về sớm, thế là cô đón, xong có thể là tối cô lại phải đón hai chị nữa. Một nhóm khác. Quá là nhiệt tình. Thế hôm nay chúng tôi đã mua thực phẩm để chúng tôi sẽ nấu bữa cơm ăn cùng cô. Mong là con chưa ăn. À ha. Cũng muộn rồi tại vì trời nó sáng quá nên chả biết là mấy giờ. 8 giờ kém rồi đâu. 8 giờ kém tối rồi. Và phun nước hay mát? Mát nhờ thật là cô ra đứng qua hóng gió. Cô bảo cô hay thích ra đến hóng gió. Đây cô đây. Ngày nào cũng cứ như thế. Mà không biết sao ngồi đâu mà nhiều dữ. Hôm nay đứng đông thì chỉ là út. Có ạ, cho bọn con xin cái gì trộn thì với gâu à? Gâu như vậy ăn tốt mà. Dạ. Không mà con ăn đây đủ cái con sợ lên cái mùi phòng cô. Không, em là múi dầu. Không bữa ăn đầm mát cô ạ. Nếu mà đi sớm quá, và phố lên đèn em đi về. Có hạt điều quá không cô ra. Ăn cơm ạ. Đấy. Thế còn đây này. Đây nhà cô nó ở hướng thế này. Đấu trường ở đây này. Đấy. Đấu trường ở đây này. Thế còn cái chỗ vòi phun nước ở đây này. Vòi phun nước ở đây này. Cái chỗ mà Scanlata mà chỗ mà bậc cầu thang mà bọn nó biểu diễn thời trang là tất cả From US. Where from? Mình có khá là nhiều thời gian ở Rome, thế nên là đến ngày thứ tư thì cũng đã đi khá điểm rồi. Thế là hôm nay bọn mình quyết định sẽ quay lại đấu trường La Mã. Tại vì có một vài khu bọn mình hôm qua chưa đi được, tại vì lúc đấy cũng nắng quá. Thế là cái vé thì được vào 24 giờ mà, thế nên là vẫn có đủ thời gian để hôm nay đi lại. Cảm giác như ở đang chơi kiểu VR thực tế ảo ấy. Kiểu tự nhiên đi về vào thời Trung Cổ xong nhìn xung quanh mọi thứ đều như này. Mọi người ăn mặc hơi hiện đại quá. Không, bây giờ mọi người thay đổi trang phục. không, đây là các player cùng mình. Đây cũng là người chơi cùng mình. Giải chạy xung quanh đấu trường La Mã. Giờ này cho mọi người vừa chạy xong, nó đã ích mấy sự đông lên vì cái giải chạy này. Dài, ôi dài như vào Pantheon đấy. Dài hơn cả vào Pantheon. Không có lúc một người đến chỗ này vắng lắm. Mình đi qua chỗ này mấy lần, hôm qua có chơi chuyện là đi Firenze không? Ra là cái hàng này. Đây là cái bánh này. Chắc cái là sốt. Ok, được.
Đây nhá. Cái bánh mì rất ngon đấy. Có phần bánh không? Nhìn cái tưởng tượng được cái váy đây kiểu nó bồng bềnh như nào luôn. Đấy, hình ảnh đấy. Đấy nữa. Nhìn đôi bên trái. Đông quá, chả chụp được. Thật sự luôn, con phố hàng hiệu. Là Spanish Steps. Không biết sao đâu. Ý mà lại Spanish luôn. Trời ơi, quá trời người, quá trời người. Em có gọi được không? Chị gọi cái này và cái nâu. Đấy rồi. Em chọn mango mà họ lấy nhầm đem banana nào. Con lắm ấy. Ngồi đây đi. Nói bên nha. Em được banana. Đến giờ như vậy ngon. Chuối ngon không? Ăn cái hoa quả. Chuối ngon mà. Sao bác em bảo là chuối ngon. Em bảo là chuối của em là lấy nhầm nhưng mà ngon. Không có gì cả. Raspberry. Hơi chua chua. Ngay cạnh chỗ đợi xe buýt đây chị. Không mày, nên bạn đang hỏi thế. Người mẹ Roma đó các con. Việt kiều của tôi. Việt kiều. Hôm nay bọn mình sẽ đến tham quan Vatican. Đây là một quốc gia độc lập và nằm bên trong thành phố Rome và là một quốc gia nhỏ nhất thế giới với diện tích chỉ khoảng 0,44 km² thôi. Bọn mình không mua được vé online nên phải đến sớm để xếp hàng. Hôm nay là bọn mình xếp hàng từ khoảng 7 giờ sáng đến 10 giờ, 3 tiếng đồng hồ nha thì mới mua được vé. Tôi đã ở đây 3 tiếng rồi. Museum. Và lưu ý là đến đây sẽ không được mặc các trang phục ngắn hoặc là áo hở tay nha. Bọn mình dành nguyên một ngày để tham quan Vatican, từ bên phía bảo tàng đến bên vương cung thánh đường, và thực sự là choáng ngợp luôn trước cái sự đồ sộ của công trình này. Đỉnh vinh quang và được student discount từ 20 còn 8 hay 7? 20 mỗi người. Còn có 8 mỗi người. Trời ơi tuyệt vời. Thế chúng tôi giảm được một bữa ăn luôn đấy, một bữa ăn to luôn. Very good. Thánh đường ở Vatican còn được xem là điểm đến linh thiêng nhất của những người theo đạo Công giáo. Với mình thì mình ấn tượng nhất là bảo tàng, vì đây là một nơi mà bọn mình đã dành tận 4 tiếng đồng hồ mới tham quan được hết. Ở đây thì lưu giữ rất nhiều tài liệu lịch sử về Công giáo và là khu triển lãm lớn nhất của Thánh Vatican.
Lúc này thì là trời rất là nắng và buổi sáng bọn mình đã xếp hàng 3 tiếng. Sau đấy là dành 4 tiếng ở trong museum. Thế là thực sự là lúc ra đây vừa đói mà cũng mệt nữa. Thế là thôi cũng định bỏ cuộc, tại vì bọn mình cũng không mang mũ. Thế nên là trời nắng như thế này thì xếp hàng cũng rất là ngại. Nhưng mà mọi người ạ, sau khi mình biết, mình còn đã search thông tin là đây là cái nhà thờ to nhất thế giới, thì mình bắt đầu suy nghĩ nha. Mình nghĩ rằng là nhiều khi cũng không phải là có cơ hội đến đây nhiều lần, và biết đâu cái lần tới mình quay lại nơi này thì mình già hơn rồi, xong mình không còn trẻ, mình không còn nhiều sức khỏe như bây giờ nữa. Thế thì kiểu cả đời mình sẽ không bao giờ vào đây Tức là mình cứ nghĩ như thế. Thế là thôi, không, bằng cái động lực đó mình quyết định là mình sẽ xếp hàng không mũ mão, và mình xếp hàng ở cái hàng dài vô tận này. Chào các bạn, sau khi đã xếp hàng một hàng cực kỳ dài, chúng tôi đã đến đây. Chúng tôi đã ở bên trong Vương quốc Thánh Đường. Hóa ra chỗ này bên trong. Wow, quảng trường Saint Peter. I did it. Cảm ơn bản thân vì đã không bỏ cuộc. Chỉ vì em bảo đây là church đẹp nhất thế giới đấy, to nhất thế giới đấy. Cái đầu là tomato sauce, chay đấy, chung chay đấy, kiểu cái kia có thịt rồi mà. Ôi rồi, có mấy miếng bacon nữa bà. Mong là điều ước thành sự thật nha Trevi ơi. Chúng tôi đã quay lại lần 2 rồi đấy. Là chúng tôi đã tung 2 lần rồi, nên là phải thôi gấp đôi điều ước lên. Thì được nha. Tôi nhiều tiền. Vì quán tiramisu quen thuộc của chúng không phải quen thuộc như ở mấy hôm mày đặt quen thuộc. Quán tiramisu trước chúng tôi ăn đã nghỉ, nên là thôi phải ăn thẳng khác. Đúng là không hổ danh là mở ấy mà. To nhất thế giới. Mukbang. Bé ơi.
8 điểm, 9 điểm. Hoàng hôn cuối cùng ở Ý đấy. Phải chụp ảnh kết bạn nữa để làm sướng không? Vui không? Trai hay gái ạ? Trai. Hai bên Thụy Sĩ cơ. Thụy Sĩ nữa, hai bạn thì có Thụy Sĩ bay về sân bay. Buổi tối cuối cùng thì sau khi ăn pizza và uống rượu vang xong thì cô đưa bọn mình đi hóng gió, lại ghé qua đấu trường La Mã một lần nữa để ngắm đấu trường La Mã buổi tối. Mình sẽ nhớ mãi cái cảm giác ngồi ở sau xe cô xong đi hóng mát, cực kỳ dễ chịu luôn. Tết, ra đây chụp đẹp lắm. Tết à? Chúng nó sang đây chúng nó chụp cái này chúng nó thích lắm. Đẹp, chỗ này đẹp. Nào. Ở nhà cô mấy ngày nhưng mà cũng tâm sự với cô cũng nhiều. Xong cô còn dạy bọn mình là trong tuần thì thứ bảy sẽ là ngày dành cho gia đình, xong chủ nhật là ngày dành cho bản thân, dành cho tình yêu của bản thân. Và cái ngày hôm đấy thì không ai được làm phiền mình cả. Có thể là dành thời gian cho bạn bè của mình hoặc là cho tình yêu của mình. Nói chung là phải có một ngày dành cho chính bản thân mình trong tuần. Và ngày đấy thì không được ai làm phiền cả. Bây giờ mình sẽ đi ra một cái siêu thị. Không có cái vị mà mình cần tìm rồi. Ôi được rồi. Ồ, con vừa ra cây phô. Có ạ. Đầy đủ hết. Tí nữa ăn cơm, đi. Có ăn mình rồi ạ? Đến em đó. Một cái hay mà ha, local, không phải khách du lịch, đây mới là những người Ý này. Vừa nãy sao nào? Đây không còn chọn biết là người Ý rồi. Mát mẻ ha. Ở đây bóng mát mẻ. Trước khi ra sân bay thì bọn mình vẫn kịp xuống dưới nhà vào một quán cà phê để uống cappuccino và ăn bánh ngọt. Cái khu này nó local đến mức mà mọi người không nói tiếng Anh, thế là bọn mình phải dùng Google dịch để order đồ uống. Chỗ này thì không phải là trung tâm, thế nên là giá cả cũng rất là rẻ. Và bên cạnh đấy là cho bọn mình cái cảm giác giống như là một người local vậy. Cảm giác như đang trải nghiệm một buổi sáng như người Roma. Ăn thì đánh giá. Khi thấy tiramisu nước Ý nó đều có average chung, đều ok. Ngon nha, em thích cái này hơn cái hôm qua. Đó là two size. Cái này và cái hôm qua. Cả hai á? Không có xong thì là hai một cái một đồng 3 đồng giá. Đây cái này nữa, xong cái này của chị 3,5 đồng. Cốc cà phê bằng giá Việt Nam 30-40.000. Ngồi chill ăn bánh phẻ phỡn, lại có mua về. Chị ăn 2 bánh mà 3 tiramisu to bự luôn mà ngon nha. ngon. Chuyến đi trước đến Barcelona thì bọn mình cảm nhận rõ luôn cái vibe năng động trẻ trung của Barcelona. Thế nhưng mà khi đến Rome thì mình thích cái vibe của Ý hơn. Kiểu như là nó cổ kính một chút, rất là lãng mạn, chill. Mình cảm giác là hợp vibe với mình. Vậy nên là dù lần này đã ở Ý 5 ngày rồi, nhưng mình vẫn rất mong được khám phá các vùng đất khác ở Ý nữa. Và rất mong đến lần tiếp theo được quay lại Roma. Cô mạnh khỏe nha. Cô sớm khỏe Wow. Cô Sớm khỏe nha. Cô đi tiêm cẩn thận nha cô nhá. Giữ sức khỏe. Lên nha cô nhá. Con sẽ quay lại. Dạ vâng. Con chào cô. Con lên vai con nhắn tin.
Nghĩ lại cũng thấy buồn cười là lúc đến Roma cũng hơi gặp kiếp nạn sân bay một tí, thì giờ đi về cũng lại kiếp nạn sân bay khác. Đấy chính là bọn mình bay từ sân bay Ciampino. Thế nhưng bọn mình lại cứ nghĩ là bay từ cái sân bay mà lúc từ Barcelona bọn mình bay đến là Fiumicino. Thế là cứ đi đến đây thôi. Đến lúc check ở trên bảng điện tử không thấy chuyến bay, bắt đầu mình ngớ người ra và phát hiện ra là bị nhầm sân bay. Nhưng cũng may, thật là may là bọn mình đến rất sớm. Thế là bọn mình vẫn có thời gian để gọi một chiếc Uber và đi thẳng đến sân bay đúng. Đúng là một bài học nhớ đời luôn. Có lẽ là vì chuyến đi này của bọn mình trộm vía là quá hoàn hảo nên là đến cuối cũng hơi có một chút trục trặc, nhưng mà thôi không sao. Nói chung là chuyến đi rất là trọn vẹn và bọn mình đã có những kỷ niệm rất đẹp ở Roma, Ý. Và rất là mong sẽ sớm được quay lại Roma. Cảm ơn mọi người đã xem vlog của bọn mình đến đây nha. Hẹn mọi người những vlog tiếp theo nhé. Bye bye.